Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình mời các bạn cùng thưởng thức cái món bánh niếp với táo đỏ nha. Một hương vị mới lạ nè, sự kết hợp tuyệt vời giữa bột niếp, táo đỏ và táo tàu. Mình ăn vào nó dẻo dẻo nè, bên ngoài thì rán lên nó có cái lớp giòn nhẹ. Bên trong nó có cái mùi thơm tự nhiên từ táo đỏ. Ngon và đơn giản lắm, bỏ ra ít phút để có món ngon cho cả nhà thưởng thức nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 200g bột niếp nè, thì các bạn dùng loại nào cũng được. Bên đây thì mình có khoảng 100g đường, một trái táo đỏ ha, loại nào cũng được. Táo này thì nó sẽ hơi chua thì cái vị nó ngon hơn. Táo tàu hay là táo khô mình ngâm nước cho nó nở ra sẵn để mình sắc cho nó nhanh. Chút xíu muối. Rồi bây giờ cho hết phần bột niếp vô trong thau. Phần đường này thì mình cho vô một phần thôi ha. Rồi mình cho một chút muối vô. Rồi mình trộn sơ lên cái. Các bạn trộn cho đường và muối nó quyện với nhau. Lượng đường này thì tùy ý, mình thích ngọt nhiều thì mình cho nhiều ha. Rồi mình thêm vào trong này khoảng 200ml nước ấm ấm vậy đó, khoảng 70 độ nha, cho nó bột của mình nó không có bị chảy á. Nước sôi các bạn rót ra cho nó bay hơi bớt là nó còn ấm ấm. Bột niếp thì mình cần cái nước ấm, còn nếu như mà bột năng thì mình dùng cái nước sôi. Đây cũng là bí quyết để giúp cho mình nhào bột nó không bị chảy nè, mà nó mịn dẻo ngon nữa. Phần bột của mình trộn vậy là được ha, nó dẻo vậy nè, nó không có quá khô nha. Thì mình dùng tỷ lệ 1 bột 1 nước luôn á. Bột nó làm vậy một chút nữa mình trộn thêm táo vô nữa là nó vừa, cái bánh của mình nó dẻo mềm, nó không có bị cứng. Làm xong rồi thì mình dùng đây cái khuôn ha, cái khuôn này là khuôn 18 á. Mình quét sơn lớp dầu, xong rồi các bạn hãy cho bột vô để cái lớp bột của mình nó không có bị dính khuôn nha. Cho hết cái phần bột niếp vô. Dàn nó ra một chút cho nó mỏng ha. Sẽ đậy kín lại vậy nè, rồi cái dùng cái tăm mình xăm vài lỗ để cho nó ra cái hơi bớt. Sẽ đem cái khuôn này đi hấp 15 phút nha, để cho bột nó đặc lại. Rồi bây giờ chuẩn bị đi gọt phần táo nè. Mình gọt cái sạch cái phần vỏ của trái táo đỏ này. Táo này thì nó giòn giòn, chua chua. Nếu mà ai mà giảm mỡ mình dùng táo này nè, các bạn gọt nhỏ ra, cái mình nấu cùng với trà đó để uống nước thay cho nước lọc bình thường mỗi ngày, sẽ tan mỡ bụng. Rồi bây giờ mình sẽ gọt hết cái phần này, bỏ cái hộp đi nha. Các bạn sẽ xắt lại nhỏ nhỏ. Mình sẽ xắt cho nó đều đều vậy đó, một chút nữa mình trộn vào trong cái bánh đó, cái bánh của mình nó ngon lắm. Còn các bạn xắt to quá thì mình thấy nó hơi ngán ha. Xắt cho nó đều đều. Táo đỏ hoặc là các bạn dùng trái lê cũng ngon nữa đó. Trái lê thì nó ngọt, còn trái táo đỏ này thì nó có vị chua ngọt. Quay qua đây thì mình đi xắt cái phần táo tàu luôn ha, cũng xắt ra nhỏ nhỏ vậy nè. Mình kết hợp hai loại thì nó ngon, còn các bạn chọn một trong hai loại cũng được nữa, mình cho vào bánh cũng được luôn. Xong rồi sẽ cho hết cái phần táo vô trong cái chảo nè. Rồi các bạn sẽ lấy cái lượng đường hồi nãy mình chừa lại phân nửa đó, mình cho vào trong này nha. Cho muối vô luôn. Trộn sơn cái rồi bắt lên trên bếp. Mình sẽ để với lửa nhỏ vậy nè, để cho đường nó tan ra, cái phần táo của mình nó ngon. Lúc này thì nó sôi vậy nè ha, đường cũng tan ra nè. Mình ngào đường sơ vậy thì chút nữa nó ra cái mật ngọt ngon lắm. Quay trở lại phần bột, nãy giờ mình hấp 15 phút rồi đó. Bây giờ các bạn sẽ lấy nó ra ha. Phần bột mình hấp vậy là để cho bột của mình nó đặc sơ, để mình trộn vào nó ngon. Sẽ lấy ra nè. Mình có cho dầu ăn vào trong khuôn thì nó không có bị dính. Còn nếu các bạn không cho dầu vô thì nó dính dữ lắm nha. Bây giờ sẽ lấy nó ra rồi các bạn đẩy từ từ vậy nè. Phần bột của mình bây giờ nó chưa có chín đâu, mình chỉ làm cho nó đặc thôi và nó chín một phần thôi à. Đây là cái cách mà mình làm cho bột đặc, gọi là lấy trùng bột á. Đây các bạn thấy nó dẻo ngon ha, nó mịn nè. Lúc này bột còn nóng lắm.
Mình nhào sơ vậy là để cho nó dẻo hơn. Bột nửa chín nửa sống, làm giống như là cái bánh mochi vậy đó, nhưng mà mình kết hợp với táo đỏ để mình làm cái bánh chiên. Đây, phần bột của mình nó dẻo vậy nè. Bây giờ mình sẽ lấy một viên bột vừa vừa thôi, các bạn dàn nó mỏng ra. Bột còn ấm nóng á, đừng có để cho nó nguội quá thì nó bị cứng khô quá, mình làm nó khó. Rồi xong cái mình cho cái phần nhân vô, túm nó lại. Cái lớp bột á, nó vừa vừa thôi ha, để mình túm cái lớp nhân vô thì nó vừa bột vừa nhân, mình ăn nó ngon hơn. Cái da tròn và để qua một bên. Mình cũng làm lần lượt cho đến hết phần bột ha. Phần bánh mình làm xong, bây giờ chuẩn bị đi chiên. Bánh này có thể chiên rán hoặc là mình hấp chín cũng ngon. Mình sẽ chiên sơ áp chảo một lớp dầu mỏng thôi. Cho bánh vô, đè cho nó hơi dẹp một chút để phần bánh của mình nó vàng đều hai mặt. Tại vì mình không có dùng dầu nhiều á. Thả vô thì các bạn chiên từ từ thôi. Mình chiên từ từ cho nó đến hết, chứ đừng có thả cho nó dính lại nha. Bột nếp mà hai cái nó gần nhau là nó dính chùm luôn á. Cái chảo này thì mình có thể rán được 4 cái bánh thôi. Nó dính thì nó không có được đẹp, cái bánh nó không có tròn á. Rồi mình để lửa nhỏ nha, rán cho nó vàng đều hai mặt. Thêm một mặt ở bên dưới nữa là cái bánh của mình nó ngon rồi. Để lửa nhỏ cũng giúp cho bột nó chín kỹ nữa. Phần bánh mình đã rán xong rồi nè. Tại vì bột này nè, hồi nãy mình có hấp trước rồi á, cho nên là nó đã chín một phần rồi. Mình rán sơn cái nữa là nó chín kỹ à. Ngon nè. Cái bánh của mình nó tròn đều nè ha. Bên ngoài á, thì nó áo một lớp vàng vàng. Chiên hồi nãy có cái nó hơi bị khét chút xíu á. Bánh có đường á, các bạn chiên á, mình nhớ thăm chừng ha, không thôi nó dễ bị cháy khét á. Bột dẻo và mềm. Bánh này đặc biệt, mình cho vào ngăn mát tủ lạnh ăn vẫn ngon luôn nha, không có bị cứng đâu. Với cái cách làm bột này thì mình dùng được khoảng 3 ngày ha, để ngăn mát tủ lạnh á. Bây giờ thì mời các bạn cùng thử nha. Bánh dẻo mềm nè, có độ ngọt và thơm của táo nữa. Hai loại táo kết hợp, thơm lắm các bạn. Mình thấy độ ngọt cũng đậm đà, tại vì trong táo đỏ và táo tàu cũng có cái vị ngọt sẵn á, cho nên mình kết hợp thêm đường nữa là nó đậm đà luôn á. Còn ngoài á, các bạn nếu mà các bạn hấp á thì mình cũng nhớ thoa dầu nha, không thôi bánh nó dễ bị dính lắm. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.